Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món xôi vị nè. Một món xôi vị lá cẩm với đậu xanh. Xôi thì dẻo mềm thơm ngon, và cái bí quyết này mình thấy xôi để qua ngày ăn vẫn ngon luôn á. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Đầu tiên là mình có đây 500g nếp ha. Mình dùng nếp sáp các bạn vo rửa cho nó sạch khoảng 2 đến 3 nước vậy đó. Thì phần nếp vo xong chút nữa mình ngâm cái nước lá cẩm là mình dùng luôn, chứ không có cần phải xả lại, nó sẽ bị mất cái màu đẹp á. Đây là nước lá cẩm mình mới nấu xong. Thì các bạn nấu khoảng chừng 1 nắm lá cẩm tươi thôi ha. Mình cho vào trong nước mình nấu sôi khoảng 5 phút là được à. Nửa lít này thì mình cho vào mình ngâm với nửa ký nếp. Nước nó đậm màu thì mình ngâm khoảng 2 tiếng. Tại vì cái nước này mình nấu ra nó còn ấm ấm nè. Ngâm 2 tiếng là được rồi, là nếp của mình nó nở rồi. Đó, nhìn thấy cái màu rất là đẹp ha. Mới cho vô trong nếp thôi mà mình thấy màu nó tươi ghê luôn nè. Quay trở lại phần nếp, hồi nãy giờ mình ngâm 2 tiếng đồng hồ á. Nếp nó rút hết cái phần nước lá cẩm rồi nè. Mình thấy nó lên màu rồi ha. Xả cái phần nước ra thôi chứ không có cần phải rửa lại đâu. Rồi các bạn để cho nó ráo là được à. Để tạo cái độ thơm thì mình cho 2 cái hoa hồi. Các bạn rang lên cho nó nóng nóng á, thì cái hoa hồi nó mới thơm. Rồi mình thêm vào đây 300ml nước cốt dừa nha, để xào nếp. Các bạn xào cho cái này nó nóng sôi lên cái mình lấy cái phần nếp đã ráo nước mình cho vô. Ngâm với lá cẩm thì cái màu rất là tươi. Còn nếu mà các bạn ngâm với lá dứa thì mình phải cho thêm vài giọt màu nó mới đẹp. Tại vì cái nước lá dứa nó hơi nhạt á. Nhưng mà lá dứa thì nó thơm. Tùy thích mình thích màu nào thì các bạn ngâm với cái nước loại màu đó. Mình xào chút xíu để cho nó rút hết nước cốt dừa. Các bạn nhớ là mình xào ở lửa trung bình thôi nha. Cho hạt nếp nó rút từ từ thì cũng tạo thêm cái độ mềm cho nếp. Sau khi mà nó khô rồi thì mình cho qua bên cái nồi hấp. Dàn nó ra, mình lót ở bên dưới là cái khăn vải mùng á. Rồi bây giờ sẽ đậy kín, đừng có cho nó bị động nước. Mình sẽ hấp lửa lớn trong vòng 25 phút. Còn ở đây là 100g đậu xanh khô mình ngâm nở mềm, sau đó thì nấu cho nó chín. Nấu khô thì mình sên nó nhanh. Thêm vào đây 2 muỗng canh đường, chút muối. Các bạn xào nha. Còn thích nó béo nữa thì mình cho thêm chút xíu nước cốt dừa vô trong nhân. Xào từ từ để cho phần nhân nó khô. Nó tan đường ra thì nó hơi mềm mềm, các bạn cũng xào thêm chút nữa. Nhưng nó phải khô thì cái xôi vị các bạn để qua ngày nó mới được, nó không hôi á. Để làm xôi thì mình dùng đây 200g đường. Bên đây là 150ml nước cốt dừa là nửa chén á. Thêm muối. Rồi cho đường vào trong chảo. Thêm chút muối nè. Các bạn cho hết 150ml nước cốt dừa đặc nha. Đây là nước cốt ép. Còn nếu mà dắt thì các bạn dắt cái nước cốt nhất á. Quay trở lại nồi xôi mình hấp 25 phút với lửa lớn. Bây giờ các bạn sẽ kiểm tra nha. Mình xem cái hạt nếp nó chín mềm chưa. Mình lấy mình ăn thử nó chín mềm là mới được. Còn nếu mà nó chưa chín thì có thể hấp thêm 5 phút nữa. Nhưng mà hạt xôi của mình nó vẫn khô ráo chứ nó không có bị nhão đâu. Nó chín mềm là nó ngon à. Dẻo nè. Hồi nãy mình đã qua cái bước xào với nước cốt dừa nên là nó cũng thấm nước rồi. Nên mình hấp nó cũng nhanh lắm. Xào cái chảo nước cốt dừa nha. Mình xào cho nó sôi lên. Sau đó thì mình lấy cái phần xôi hồi nãy đã hấp cho vô đây. Đây là cái bước xào cuối cùng để giúp cho xôi của mình nó rút nước cốt dừa đường. Xôi vị là nó phải béo ngọt thì nó mới ngon. Còn nếu mà các bạn không làm xôi vị thì cái bước hấp này là mình có được món xôi ngọt ăn rồi đó. Xào chút xíu để cho nó rút từ từ, nhớ để lửa trung bình thôi. Mình xào để nó rút, cái bước này rất là quan trọng nha. Các bạn đừng có xào lửa lớn quá, nó rút không kịp là nó bị nhão. Còn mình xào từ từ vậy nè.
cái phần nước cốt dừa đường nó rút vô từ từ thì hạt nếp nó khô ráo, các bạn để qua ngày nó mới không có bị hôi. Mình lót ở bên dưới là miếng giấy nến, các bạn thêm một lớp mè rang lên. Khuôn này là khuôn 22 nha, mình dàn nó ra cái khuôn này là mình thấy nó vừa ăn á, cái lớp sỏi nó cũng đều nữa. Chia ra làm 2 phần, một phần là bên dưới, dàn cho nó mỏng ra. Trong lúc xôi còn nóng á, thì các bạn làm ha, nó dễ hơn là nó nguội, nó sẽ mềm á. Rồi bây giờ mình cho tiếp cái lớp nhân đậu xanh lên giữa nè. 100 gram đậu xanh này mình thấy nó vừa ăn à, nếu làm nhiều nhân quá thì nó cũng ngán. Dàn cho thiệt là mỏng để nó phủ đều một lớp. Tiếp theo là cái lớp xôi còn lại nha. Mình rất là thích cái màu lá cẩm luôn á. Màu lá cẩm này á, các bạn làm lên nó không có bị bay màu, mà cái màu nó vẫn giữ nguyên à, để sang ngày nó cũng không có bị nhạt nữa. Dàn cho thật là bằng phẳng. Các bạn đè đè nó xuống một chút nha, để cho xôi của mình nó dẻ hơn. Hoặc là có cái đồ nặng nặng á, các bạn đè nó lên cũng được nữa. Rắc một lớp mè ở bên trên cho nó đều. Rồi bây giờ sẽ để nguyên vậy, mình chờ vài tiếng. Cái khuôn gia vị của mình là mình để được một buổi rồi đó. Để càng nguội thì nó càng dẻ ngon á. Gia vị là nó phải dẻ. Đây ở bên dưới nè, cho hấp dẫn luôn. Gia vị lá cẩm với nhân đậu xanh. Cái cách này các bạn cũng có thể làm để nhà đãi tiệc thôi nôi sinh nhật á. Cắt ra hoặc là mình in vô cái khuôn nhỏ luôn. Hoặc là mình làm ăn trong gia đình. Làm bán cũng rất là thích hợp luôn. Một cái cách làm đơn giản mà mình thấy xôi dẻo mềm ngon. Đặc biệt là hạt nếp nó không có bị nát, mà nó tơi rời, dẻo và giữ nguyên. Vậy là mình đã có được cái món xôi vị ngon cho cả nhà thưởng thức rồi. Nửa ký nếp ra một cái khuôn 22 rất là lớn luôn, được rất là nhiều cái miếng xôi vị. Đây là mình cắt cái miếng lớn á. Phần nhân ở giữa cũng đều nè, nhưng vậy là mình thấy ăn ngon rồi đó. Sên phải hơi khô khô thì các bạn để qua ngày ăn nó mới ngon nha. Xôi rất là dẻ, dẻo và nó cầm nó nặng tay á. Đây mình cắt ra cái miếng nhỏ nè. Cái này mà các bạn muốn dẻ hơn á, mình để qua ngày, làm buổi tối á, sáng lại ăn nó càng dẻ và nó dai ngon. Còn ăn trong ngày á, thì nó cũng dai nhưng mà để vài tiếng nó mới ngon ha. Còn mới làm ra ăn á, là nó giống như mình ăn xôi á. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký á, thì vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.